BA sai lầm khi tụng kinh khiến công phu mất sạch. Có những người tụng kinh suốt 10 năm, 20 năm, thậm chí cả đời, nhưng tâm vẫn đầy phiền não, sân hận, đau khổ chẳng giảm đi bao nhiêu. Không phải vì kinh không linh, không phải vì Phật không chứng, mà vì họ đã sai ngay từ gốc rễ của việc tu. Sai lầm thứ nhất: tụng bằng miệng, nhưng tâm thì tán loạn. Kinh là lời Phật, là suối nguồn trí tuệ, nhưng nếu tâm không tịnh, thì mỗi câu kinh ta đọc chỉ như tiếng gió lướt qua tai. Phật chưa từng dạy đọc cho nhiều. Ngài dạy: hãy hiểu, hãy sống theo. Nếu tụng kinh mà lòng còn nghĩ chuyện hơn thua, còn nhớ chuyện ai làm mình giận, còn mong người khác thua kém mình, thì tụng 10.000 quyển cũng không đổi được một niệm sân. Sai lầm thứ hai: tụng kinh để cầu phước, cầu an, cầu lợi. Nhiều người mang tâm buôn bán đến cửa Phật, tụng để được bình an, tụng để phát tài, tụng để tai qua nạn khỏi. Nhưng Phật chưa từng mở tiệm đổi phước, cũng không hề ghi sổ ai tụng bao nhiêu để trả công. Phật dạy: phước báu chỉ sinh khi tâm thanh tịnh. Tụng kinh bằng lòng tham thì công phu chỉ làm lớn thêm cái ngã. Tụng kinh bằng lòng biết ơn thì từng chữ sẽ hóa ánh sáng, soi rọi từng khổ đau trong chính lòng mình. Sai lầm thứ ba: tụng kinh để người khác nghe, không phải để mình tỉnh thức. Có người tụng rất hay, rất lớn, rất rõ, nhưng tụng để khoe rằng tôi tu giỏi, tôi hiểu nhiều, tôi tinh tấn. Nhưng Phật chỉ nghe bằng tâm, không nghe bằng tiếng. Người thật sự thấm kinh là người có thể y am lặng, vậy mà vẫn đang tụng trong từng hơi thở, từng lời nói hiền hòa, từng việc làm thiện lương. Phật dạy: một câu kinh tụng bằng tâm chân thành hơn ngàn quyển đọc bằng miệng hời hợt. Công phu không nằm ở thời gian, mà nằm ở tấm lòng. Một người chỉ tụng vài dòng, nhưng rơi nước mắt vì thấy được khổ đau của chính mình, người ấy còn sâu hơn kẻ tụng cả đời mà tâm vẫn lạnh. Hãy nhớ, kinh không phải để đọc cho Phật nghe, mà để Phật trong con được thức dậy. Tụng kinh là trở về với chính mình, là ngồi yên trước nỗi đau, không trốn chạy, là mở cánh cửa tâm ra để ánh sáng trí tuệ đi vào. Nếu hôm nay con nghe những lời này, đó là dấu hiệu Phật đang nhắc con đừng tụng bằng môi nữa, hãy tụng bằng trái tim. Nếu con tụng hoài mà khổ vẫn chưa tan, đừng vội nản. Không phải Phật bỏ con, mà là con chưa thật sự tụng bằng tâm. Hãy đón xem video tiếp theo của kênh Tâm An Phật Ngôn để học cách tụng một câu kinh mà giải được trăm nỗi khổ. Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.